Hello bà con, đã đẹp trai còn nấu ăn ngon. Tao nói lên mạng học cái là biết liền. Lần đầu tiên mà thành công ngoài sức mong đợi. Có ai muốn công thức nước chấm này không? Nó ngon vô cùng tận luôn. Nay mình mukbang kìa hấp mắm nhĩ nha. Ok. Oh. Này mình uống lau ra cà phê của ca sĩ Nhật Kim Anh nha. Với hai thành phần chính là nấm linh chi và đông trùng hạ thảo tốt cho sức khỏe. Nó đậm đà mà nó đặc keo luôn á. Hậu vị không hề bị chua luôn. Cà phê ngon như thế này hàng gì nhiều người uống. Măng nó ngọt ghê á. Wow. À. Ờ.